Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Sử Lai Khắc đã giành được chiến thắng trước đội chủ nhà Tinh La trong trận đoàn chiến. Tuy nhiên, ba người được Chu Y cử đi quan sát học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia về thì không còn vui nổi, bởi chiến thắng của bọn họ gần như là áp đảo. Sau một thời gian nghỉ ngơi thì chiến đấu cá nhân bắt đầu được diễn ra. Bởi vì lúc trước, hầu hết các tuyển thủ của học viện Tinh La đều bị thương, nên lần này chỉ cần Đới Thực Hành và Mã Tiểu Đào ra thi đấu là đã có thể đánh bại được đối thủ. Bên phía học viện Đế Áo sau trận thua đoàn chiến thì trực tiếp cử đội trưởng cấp bậc hồn đế ra thi đấu đầu tiên. Kết cục không khá hơn là mấy, khi chỉ cần Mã Như Long của Nhật Nguyệt Hoàng gia ra sân thì chiến thắng như đã được định sẵn. Kết thúc vòng bán kết, Sử Lai Khắc và Nhật Nguyệt Hoàng gia tiến thẳng vào chung kết. Trước khi trận chiến này diễn ra, hai bên nhân thủ gặp mặt đều không ngừng công kích đối phương. Thời gian rất nhanh trôi qua, trận quyết đấu cuối cùng rốt cuộc cũng diễn ra. Trước khi bắt đầu, Hoàng đế Tinh La đã công bố giải thưởng cho đội thắng cuộc, chính là 3 khối hồn cốt và 100 vạn kim hồn tệ. Sau đó, trọng tài chính trong trận đấu này là Thiên Sát Đấu La cũng ra chủ trì chiến cục. Nương theo thanh âm của ông vang lên, tuyển thủ hai đội ra sân dưới sự hô vang của toàn bộ khán giả. Theo như chiến thuật trước đó của Chu Y thì lần này Tiêu Tiêu, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông sẽ không ra thi đấu đoàn chiến. Sau khi quyết định, cả nhóm đặt úp tay rồi hô vang quyết tâm chiến thắng, sau đó ra sân thi đấu. Lần này, bên phía học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia có sự xuất hiện của hai tuyển thủ mới là Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần. Là thành viên đội dự bị mà có mặt trong trận đấu này, chứng tỏ thực lực của họ không hề tầm thường. Sau khi ra sân không thấy Hoắc Vũ Hạo xuất hiện, Tiếu Hồng Trần có chút hụt hẫng, gã ta liếc mắt về phía Vũ Hạo, sau đó ra dấu khiêu khích. Điều này làm chiến ý trong mắt Hoắc Vũ Hạo bùng lên mạnh mẽ. Và rất nhanh, ngay khi song phương ổn định trận hình thì Hoàng Tân Tự lập tức hô lên hai tiếng bắt đầu. Hồn hoàn của các tuyển thủ mau chóng nhấp nháy, sau đó lao về phía đối thủ. Không hổ là trận chung kết, vừa bắt đầu cuộc chiến đã diễn ra hết sức gay cấn. Khán giả phía dưới lúc này không dám rời mắt khỏi trận đấu, họ chỉ sợ sẽ bỏ qua chi tiết hấp dẫn nào đó. Lúc này, chịu ảnh hưởng do hồn đạo pháo của Mã Như Long và Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ của Mã Tiểu Đào khiến cho bức màn phòng hộ đã xuất hiện vết nứt. Trận đấu không vì thế mà dừng lại, Mã Tiểu Đào không ngại mà trực tiếp phóng thích ra hồn kỹ thứ 6. Đây chính là sắp xếp của Chu Y để Hoắc Vũ Hạo nhân cơ hội phóng thích tinh thần tham chắc cộng hưởng cho Từ Tam Thạch xông vào trận địa của địch. Đối với sự cuồng mãnh của hỏa diễm cuồng ma, Lâm Tịch lập tức huy động hai lá chắn phòng ngự để chống đỡ. Tuy vậy, hắn không ngừng toát mồ hôi hột vì sức mạnh của nữ nhân này. Cũng vào lúc ấy, Từ Tam Thạch đã xông vào trận địa của địch. Trong khoảnh khắc Tiếu Hồng Trần bị bao vây, hắn ta không những không hốt hoảng mà nở một nụ cười thập phần tự tin. Chỉ trong giây lát, vũ hồn thần thú Tam Túc Kim Thiền cũng được kích phát ra. Ngay sau đó, thế tấn công của Sử Lai Khắc rõ ràng đã bị suy giảm. Bởi vì từ trên tay Tiếu Hồng Trần, 128 quả hồn đạo pháo không biết đã xuất hiện từ lúc nào. Chỉ trong tích tắc, nó đã liền phóng về phía các thành viên của học viện Sử Lai Khắc. Có thể nói, cục diện trận đấu lúc này đã đẩy lên đến đỉnh điểm. Trọng tài sẵn sàng ra tay cứu người bất cứ lúc nào. Lá chắn phòng ngự của Lâm Tịch đã xuất hiện vết nứt. Tà hỏa Phượng Hoàng của Mã Tiểu Đào hiện tại khó mà khống chế. Vài lần hô hấp sau, nhiệt độ khủng bố của Phượng Hoàng Khiếu Thiên Kích đã nuốt trọn Lâm Tịch. Sự cố bất ngờ xảy ra, trọng tài đã không kịp ra tay, khiến cho Lâm Tịch hoàn toàn bị biến thành tro bụi. Thế nhưng, chưa kịp thở ra hơi thì đạn pháo do Tiếu Hồng Trần ngưng tụ thành hình đã phóng tới trước mặt Mã Tiểu Đào. Lúc bấy giờ, Đới Thực Hành là người lao đến đón đỡ đòn công kích khủng bố này. Thế nhưng, dựa vào sức của hắn e là chỉ có thể liều mạng. Bởi vậy, Sang Nam Nam đã lập tức vọt tới, vô địch kim thân triển khai chống đỡ công kích mạnh nhất của Tiếu Hồng Trần. Mà bên cạnh, thấy nữ nhân của mình mạo hiểm, Từ Tam Thạch hét lên. Thấy hắn đang chiến đấu mà phân tâm, Mã Tiểu Đào tức giận cho Từ Tam Thạch một đá khiến khán giả thất kinh. Ngay sau đó, Trần Phi đã tới trước mặt vị đội trưởng của học viện Sử Lai Khắc, gã thề là phải trả thù cho đồng đội của mình. Những người khác lúc này cũng hướng mục tiêu về phía Mã Tiểu Đào công kích. Đới Thực Hành sau khi được Giang Nam Nam hỗ trợ thì cũng không nhàn rỗi mà bạo phát ra bạch hổ phá diệt sát, sau đó đến bên cạnh Mã Tiểu Đào. Lôi điện chi vực của Bối Bối cũng liền lúc kích phát ra. Vào thời khắc mấu chốt nhất, Tiếu Hồng Trần hóa lỏng thân thể trong nháy mắt, bạo phát ra một kích kim chi quyến luyến. Tuy nhiên, công kích của bạch hổ phá diệt sát thật sự là quá mạnh mẽ. Lần này đã thật sự đánh bay Tiếu Hồng Trần, mà đồng thời Mã Tiểu Đào bên cạnh lại làm ra một hành động khiến mọi người đều cảm thấy ngoài ý muốn. Vị đội trưởng này của Sử Lai Khắc chiến đội khi bị đối phương vây công không lựa chọn phòng ngự mà lại chọn công kích. Hơi thở của Hắc Hỏa Phượng Hoàng thật sự quá kinh khủng, nó bay thẳng về phía Trần Phi. Mã Như Long quát to một tiếng, trọng tài, mau ra tay. Đáng tiếc, Thiên Sát Đấu La hoàn toàn bị công kích của Đới Thực Hành đánh vào Tiếu Hồng Trần hấp dẫn. Khi xoay người lại để động thủ thì tất cả đã muộn, thành viên thứ hai của Nhật Nguyệt Hoàng gia đã tắt thở dưới tay Mã Tiểu Đào. Đến đây thì cũng hết tập 43 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.